Nuôi dưỡng heo nái ảnh hưởng rất lớn tới tỷ lệ thụ thai, số heo con sơ sinh, khối lượng và sức sống của heo con, thể trạng của heo mẹ cũng như khả năng tiết sữa, khả năng động dục trở lại và thời gian sử dụng của heo mẹ. Vì thế, bà con cần chú ý có chế độ chăm sóc và nuôi dưỡng phù hợp cho heo nái trong giai đoạn mang thai. Nhận biết heo nái mang thai. Việc nhận biết heo nái mang thai giúp bà con chăn nuôi có chế độ chăm sóc và nuôi dưỡng phù hợp, đảm bảo bào thai phát triển bình thường và heo mẹ khỏe mạnh, tránh tình trạng bệnh lý cho heo mẹ và bào thai. Cần phải xác định heo nái chửa. Trước khi nhận biết heo nái có thai hay không, cần kiểm tra rõ một số thông tin sau. Thời gian phối giống cho heo lần cuối cùng, số lần phối giống. Sau khi phối giống, heo có động dục trở lại không? Heo có bệnh về đường sinh dục không? Tình hình nuôi dưỡng heo nái. Về cách nhận biết heo nái chửa. Heo đã có chửa thường nằm sấp, thường xuất hiện trạng thái phủ thủng ở tứ chi, thành bụng, tuyến vú phát triển to lên, bè ra. Heo yên tĩnh, ăn uống tốt và ngủ ngon, bụng phát triển to lên. Heo không có biểu hiện động dục trở lại sau 21 ngày kể từ lúc phối. Để nuôi dưỡng heo nái chửa. Về nhiệt độ môi trường, nếu nhiệt độ cao ảnh hưởng tới sức sống của heo nái, thai chết nhiều, nhiệt độ cao làm cho heo kém ăn, mệt mỏi, thở nhiều, hay sẩy và chết phôi, chết thai hoặc sẩy thai. Do đó, cần đảm bảo chuồng nuôi heo nái luôn thông thoáng và mát mẻ. Chuồng nuôi nên làm chuồng nền hoặc sàn cách đất, đảm bảo chuồng nuôi ấm áp về mùa đông, thoáng mát về mùa hè. Có thể sử dụng điều hòa hơi nước. Chuồng cần ánh sáng rọi vào buổi sáng, tránh mưa từ phía Tây và gió bấc lùa vào mùa rét. Tránh tiếng động, kích thích làm heo nái hoảng sợ. Không nên để cắn nhau, nhảy phá chuồng. Về thức ăn cho heo, giai đoạn từ 0 đến 35 ngày. Trong 18 ngày đầu tiên sau khi thụ tinh, phôi thai sẽ gắn kết với tử cung. Từ 18 đến 35 ngày, phôi thai tiếp tục phát triển. Thức ăn chăn nuôi chất lượng tốt và mức độ cho heo ăn phù hợp rất cần thiết trong giai đoạn này và sẽ cho ra nhiều heo con hơn, độ đồng đều của heo con sẽ tốt hơn. Cho ăn lượng thức ăn hợp lý trong khoảng 1,8 đến 2 kg trên con trên ngày, tùy thuộc vào trạng thái của heo và giống heo. Giai đoạn 2, 35 tới 84 ngày. Trong giai đoạn trung lưu chủ yếu là nhau thai phát triển. Giai đoạn này rất quan trọng vì heo con nhận được đầy đủ chất dinh dưỡng để chúng có thể phát triển, nhưng không cho heo ăn quá nhiều để heo quá béo, sẽ ảnh hưởng không tốt tới sự phát triển của thai. Cho heo ăn lượng thức ăn vừa phải và phù hợp, trong khoảng 1,8 đến 2 kg trên con trên ngày, phụ thuộc vào tình trạng và giống heo. Giai đoạn 3, từ 84 đến 113 ngày. Trong giai đoạn cuối cùng của thời gian mang thai, heo con phát triển rất nhanh, vì vậy chúng cần thêm nhiều chất dinh dưỡng, năng lượng và chất đạm. Ngoài ra, trọng lượng của heo nái ngày càng tăng và cần nhiều chất dinh dưỡng hơn. Mức độ cho ăn là một ảnh hưởng lớn đối với trọng lượng, độ đồng đều và sức sống của heo con mới sinh. Cho ăn từ 2 đến 2,5 kg trên con trên ngày. Trong tuần cuối cùng của thai kỳ, thức ăn chăn nuôi cho heo nái nuôi con đóng vai trò hỗ trợ trong quá trình sinh con và chất lượng sữa. Đến giai đoạn từ 111 đến 113 ngày, cho ăn 2 kg trên con trên ngày và trước khi đẻ 1 ngày thì không nên cho ăn. Thức ăn cho heo nái mang thai cần đảm bảo đầy đủ chất dinh dưỡng, không bị ôi thiu, nấm mốc. Cho ăn đúng giờ để kích thích tính thèm ăn, khi thay đổi thức ăn phải thay đổi từ từ, tránh heo bị rối loạn tiêu hóa. Cần cung cấp đầy đủ nước sạch cho heo uống, mức ăn uống 1 ngày cho heo nái, còn phụ thuộc vào thể trạng của heo, gầy hay béo hay bình thường. Heo nái gầy phải cho ăn tăng, heo nái quá béo phải giảm thức ăn đã phối trộn nhưng lại tăng thức ăn thô xanh. Vào mùa đông, khi nhiệt độ trong chuồng nuôi dưới 15 độ C, heo nái cần được ăn tăng thêm 0,2 đến 0,3 kg thức ăn trên nái trên ngày để bù vào phần năng lượng mất đi do phải chống lạnh. Chăm sóc heo nái chửa, đảm bảo chế độ vận động cho heo nhưng yên tĩnh và không gây xáo trộn đàn. Chuồng trại cần thoáng mát, sạch sẽ, duy trì nhiệt độ từ 26 đến 28 độ C là tốt nhất. Trước đẻ 7 đến 10 ngày cần vệ sinh và xoa bóp bầu vú cho heo nái 1 đến 2 lần trên ngày để kích thích và thông tia sữa. Vệ sinh phòng bệnh, thường xuyên vệ sinh máng ăn, máng uống và chuồng trại cho heo. Tiêm phòng vaccine đầy đủ cho heo nái. Có sổ và ghi đầy đủ tình trạng sức khỏe, lượng thức ăn và vaccine phòng bệnh cho heo nái. Đảm bảo đầy đủ vitamin và chất khoáng trong khẩu phần ăn. Vitamin rất quan trọng cho sự phát triển của bào thai. Nếu thiếu vitamin, heo con sẽ phát triển chậm, sức sống kém. Chất khoáng rất quan trọng cho bào thai và heo nái. Thiếu chất khoáng
xương của heo con kém phát triển, heo nái chửa có nguy cơ bị bại liệt hai chân sau. Vừa rồi, Dr. Vet đã chia sẻ tới bà con kỹ thuật nuôi dưỡng và chăm sóc heo nái mang thai. Hy vọng đã đem lại thật nhiều thông tin hữu ích cho bà con chăn nuôi. Cảm ơn bà con đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!